Hello, nghe nhạc điệu đoán chương trình nha anh em. Đấy, anh em đoán được trong này sẽ là cái gì chưa? Chào mừng toàn thể anh em đã đến hoặc là quay trở lại với Trà Đá Dạo. Và trong đợt siêu sale tưng bừng ngày 11 tháng 11 vừa rồi, Trà Đá Dạo đã lên Shopee tìm kiếm đỏ mắt cũng như là lùng sục mọi ngõ ngách, mọi gian hàng gaming gear để dinh được con hàng cực kỳ là ngon bổ rẻ này về để cùng anh em trên tay đánh giá chi tiết và trải nghiệm. Ok, và đầu tiên chúng ta sẽ cùng nhau unbox nhé. Vì đây là một set keycap clone nên là cái hộp của nó hoàn toàn bằng bìa các tông, không có bất cứ cái gì đặc sắc ở đây cả. Wow, tuyệt vời anh em ạ. Một màu trắng muốt mắt tinh khôi. Mình cực kỳ là thích những cái keycap mà có tông màu trắng, nhìn nó rất là tinh khôi hiện đại và có cái gì đấy làm cho cái góc làm việc của bạn rất là bừng sáng và hấp dẫn. Ok, giới thiệu với anh em, đây là set keycap con Momo clone với chất liệu là PPT và được in đai sắp anh em nhé. Và đây em nó được đựng trong một cái khay nhựa như thế này. Mặc dù là khay nhựa nhưng mà mình cảm nhận được là nó xịn sò và cao cấp hơn cái em keycap mà 200.000 lần trước khá là nhiều. Ok, ở cái khay đầu tiên này chúng ta sẽ có các cái keycap rất là cơ bản dành cho phần layout chính của bàn phím. Và ở cái khay thứ hai thì chúng ta sẽ có các cái keycap mũi tên dành cho cái layout phụ và cái phần layout full size. Và ở khay cuối cùng chúng ta sẽ có một số các keycap đặc biệt với keycap mũi tên này, spacebar này, phím enter và phím shift với hai màu là màu đỏ hồng và màu xanh tím than. Ok, chúng ta cùng cho em nó lên sàn để cùng nhau ngắm nghía và trải nghiệm nhé. Thì anh em có thể thấy ở đây mình sử dụng hai màu chính, đấy là màu trắng và màu xanh tím than. Cái sự phối màu này cùng với cái nền trắng bạc của em Arco Designer Studio cho chúng ta một cái cảm nhận, một cái cảm giác rất là tối giản, tinh khôi và hiện đại. Bên cạnh đó cũng có những cái điểm nhấn để làm cho cái góc làm việc của chúng ta trở nên nổi bật. Ok, chúng ta cùng ngắm nghía một vòng xung quanh em nó nhé. Thực sự là tuyệt vời, anh em thấy cái độ hoàn thiện của em nó chưa? Một độ hoàn thiện rất là cao và đồng đều. Các hàng phím cực kỳ thẳng và đều tròn trọn. Và ở đây thì em nó có Cherry Profile anh em nhé. Trong tất cả các cái profile của keycap thì Cherry Profile là cái profile mà cho chúng ta cái trải nghiệm gõ tối ưu nhất, giúp cho tốc độ gõ của chúng ta nhanh nhất và cũng như là cực kỳ ít mỏi tay khi mà chúng ta gõ nhiều. Nhưng mà Cherry Profile này sẽ là một cái profile mà nó thiên về tiếng đanh và chắc anh em nhé, chứ không thiên về tiếng ấm, trầm, đục. Nên là anh em cũng phải đánh đổi. Nếu mà sở thích của anh em là ấm, trầm, đục thì nên chọn các cái profile mà có cái keycap vòm cao, ví dụ như ISR Profile hay là FSR Profile. Còn anh em nào mà thích âm thanh đanh chắc thì Cherry Profile là một sự lựa chọn cực kỳ là tuyệt vời. Ok, giờ chúng ta sẽ đánh giá chi tiết chất lượng của từng cái keycap anh em nhé. Anh em nghe tiếng đi. Và anh em xem này, độ dày của set keycap quá đỉnh. Độ dày này nó phải rơi vào tầm 1,5mm anh em ạ. Một độ dày chỉ dành cho các cái set keycap thích PPT cao cấp anh em nhé. Và anh em có thể thấy cái độ hoàn thiện của em nó này, từ chất lượng cắt của phần chân đế cho đến cái điểm kết thúc của khuôn đúc này đều hoàn thiện rất là tuyệt vời. Cái độ hoàn thiện phía cuối khuôn đúc này mình còn thấy em nó làm tốt hơn là của Leopold nữa cơ. Và các cái chân stem anh em nhìn đi cũng hoàn thiện cực kỳ tốt, không hề có khiếm khuyết anh em ạ. Phía trong này anh em nhìn thấy nó có in dòng chữ R4 và số 1. Thì phần in này nó thể hiện là cái keycap này được sử dụng cho round 4 và có cái độ dài tiêu chuẩn là 1U. Còn phần hoàn thiện phía bên ngoài chúng ta cùng xem xét này, các cái góc cạnh thực sự rất là chi tiết và tỉ mỉ. Bề mặt được hoàn thiện theo kiểu nhám mịn, đây là điểm mà mình khá là tiếc, bởi vì đối với cá nhân mình nhé, thì mình sẽ thích kiểu nhám sần hơn. Rồi đến các cái ký tự in đai sắp này, cái style mà được in ở đây sẽ là bold style nhé, in kiểu nét nó khá là đậm, nhưng mà anh em xem này, in cực kỳ là chuẩn và đẹp, rất là sắc nét, không bị lem một chút nào.
Mình thực sự là ấn tượng với tầm giá khoảng 600 mà chúng ta có một set keycap mà độ hoàn thiện của nó phải tương đương với em Aco ISA Profile trở lên anh em ạ. Nhưng mà có một cái điểm mà mình thấy khá là thiếu sót trong cái set keycap này anh em nhé. Đó là phím F và phím G này, không có cái G nổi lên. Thường thì những cái bàn phím cả ở phím F và phím G có cái G lên để chúng ta đặt ngón tay lên cho nó chuẩn. Và khi mà chúng ta xê dịch tay thì chúng ta tìm lại vị trí đặt ngón tay rất là dễ dàng. Thì đây là một cái thiếu sót thực sự rất là đáng tiếc anh em ạ. Ok, chúng ta sẽ sound test một chút cái âm thanh của em nó khi mà đi cùng với kit Aco Designer Studio cũng như là Aco CS Matcha Green Switch anh em nhé. Đầu tiên sẽ là âm thanh của các cái stab này. Tiếp theo sẽ là âm của các phím cơ bản. Ok, anh em thấy sao? Đúng là cái âm thanh của cái set này nghe khá là đanh và chắc. Và thực sự cái âm thanh này sẽ phê hơn khi mà chúng ta loop cái Aco CS Matcha Switch này nhé. Cũng như là mốt lại một chút về cái stab và cái kit Aco Designer Studio này thì âm thanh của nó sẽ phê hơn rất là nhiều. Và chắc chắn nó sẽ đáp ứng được cái yêu cầu khó tính nhất của những anh em nào mà đam mê những âm thanh đanh chắc. Ok, và cuối cùng chúng ta sẽ tiến hành sound test anh em nhé. Ok, tổng kết lại thì với khoảng 600.000 chúng ta có một set keycap con Momo PBT Double Source Cherry Profile với thiết kế cực kỳ là mướt mắt và ấn tượng, tông màu trắng chủ đạo cùng với những cái điểm nhấn màu xanh tím than và màu hồng đỏ. Một set keycap mang đến cho chúng ta một chút hơi thở của Windows XP, một chút sự hiện đại của những cái góc cạnh thiết kế nhưng cũng có những cái điểm nhấn để tạo nên cá tính cho góc làm việc của chúng ta. Ngoài ra thì cái chất lượng và độ hoàn thiện của em nó cực kỳ là đồng đều và ấn tượng. Cũng như là em nó sẽ rất là đáng giá cho những anh em nào mà yêu thích những tiếng gõ đanh chắc. Và đặc biệt là dành cho những anh em nào mà try hát gõ bàn phím rất là nhiều và muốn gõ nhiều, gõ nhanh thì cái khoản đầu tư khoảng 600.000 dành cho em nó là rất giá trị anh em nhé. Ok, trên đây là trải nghiệm cũng như là đánh giá của Trà Đá Dạo về set keycap con Momo PBT Cherry Profile này anh em nhé. Và ý kiến của các anh em như thế nào thì chúng ta sẽ cùng nhau comment và thảo luận dưới bên dưới nhé. Video lần này xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn tất cả anh em đã quan tâm theo dõi các video của Trà Đá Dạo và nhớ để lại cho mình một like và một subscribe để ủng hộ kênh anh em nhé. Thank you.